em nhận loại to rồi à? Có loại nhỏ đâu? Đây loại to hả? Nhưng mà to lắm em ạ. Hôm nay không có loại bé rồi. Loại này to hay loại này to em? Đúng nhau. Nó cấp này nó to rồi, nó khô cấp rồi. Rồi. Nó khô cấp này nó nhỏ lắm. Đây nó khô mất. Thế thì khả năng là em có khi chọn một mẻ thôi em ạ. Để đợt sau lên có cái bé nào thì mình lấy. Chọn mẻ thôi. Em gọi em với này. To này anh không ăn được đâu. To này chỉ có em ăn thôi. Nè. Nhỏ quá. Anh thích ăn cái loại này. Ăn nó bị khô. Quả đen này, ăn bé nó khô. Vừa thôi, nó phải chắc. Không thì làm đều theo của em thôi. Vậy nhà của em ấy. Ngon nhỉ. Ngon nhỉ. Quá ngon luôn. Rồi
Dưa lếp hay dưa ấy đấy chị? Nếu mà ăn ngon thì cái loại xanh này là ngon thôi. Gặp dưa lép bây giờ nó là chưa có đâu. Chưa có à? Ngon hơn như này này. Bây giờ đã có rồi. Thì còn em này phải ngon. Luộc thanh. Cái này nó là bao nhiêu? Bao nhiêu cho em nhặt cho. Đấy, một cân nhá. Không, 5-6 quả thì nó nằm 1 cân mình tí. Nấm ngon kìa. Ông nội này con lấy mấy bàn này. Ê anh ơi, chờ em chị. Chú ấy đi ra đằng mua tỏi chỗ nào nhỉ chú nhỉ? Nơi nào chú? À đây à? Vâng, cháu cảm ơn. Đi lẫn đường. Đâu rồi nhỉ? Ô đấy đấy, ui trời, chuẩn luôn loại này. Chuẩn luôn. Ở đấy nhặt ra. Từ từ anh chụp cái kiểu ảnh chuẩn luôn loại đấy đấy. Quên vừa lại chụp mấy kiểu trong kia. Hello bút vai.